Mình đã test rất nhiều rồi, hôm nay mình sẽ test thêm các thứ này, đó là hành, tỏi, dưa chuột, gừng, nghệ, khoai tây, cà rốt, sả. Hôm nay mình không mua được quả sung, nếu hôm nay mà được quả sung thì thái được quả sung cho bạn xem là tốt quá. Đầu tiên mình sẽ thái, đây là tỏi này, các bạn nhé, tỏi này và hành, các bạn xem trước. Đó, đây hành và tỏi, các bạn nhìn thấy không? Ở đây xong mình sẽ, đây là gừng nhé, gừng các bạn nhé. Cháy cả mắt rồi. Chưa đến mức mình không phải quay đứt. Rồi này, gừng xong rồi này, đó cho các bạn xem này. Lát gừng này, đẹp không? Đẹp mê ly luôn. Đấy, mình sẽ giờ hành tây, này, cà rốt này, như là nhiều, dưa chuột này, có cái mắt rồi. Nhẹ nhàng luôn. Rồi nhá. Đây á, mình sẽ đập cà rốt này. Khoai tây bạn xem này. Dưa chuột này, cà rốt này, khoai tây này. Đấy, các bạn nhìn rõ cho mình không? Đẹp luôn. Rồi mình sẽ thái nghệ các bạn xem này. Đây là củ nghệ nhé. Còn đây. Mấy cái nát luôn. Rồi, đây. Đây, cuối cùng là mình sẽ thái sả các bạn xem này. Sả nhé, mình cho một nắm nữa. Ồ, thế là ok rồi. Mình sẽ giờ nang máy lại gần cho các bạn xem nhé. Mình vừa thái này, đây các bạn nhìn thấy chưa? Đây là thái sả nhá. Đấy. Còn đây là cà rốt nhá. Ở trên nhầm đây khoai tây nhá. Đây cà rốt này, mình bới ra từng tí một cho các bạn xem nhá. Không nát một cái gì cả. Để các bạn xem. Rồi là làm cực đẹp luôn, máy bên mình bán cực chạy thôi. Tháng này mình bán gần 500 cái thôi. Đấy, nhiều bạn cứ bảo mình không thái xả hoặc là không thái gừng, các bạn xem. Đây là thái gừng rồi này. Mình thái luôn cả nghệ này, tỏi luôn này. Đây là máy buộc chỉ rút xích này. Đây là máy xay giò này, cái thịt này. Vâng, đây là máy vặt lông gà này. Đấy. Các bạn nào cần liên hệ với mình nhé. Mình có rất nhiều các loại máy khác nữa. Các bạn nhìn thấy không? Thái cực ok luôn. Không nát nhá. Xả anh em cũng thành miếng nhá. Không nát luôn nhá. Đây là tỏi này. Đấy. Đấy, các bạn thấy không? Cảm ơn các bạn đã ủng hộ shop nhé trong thời gian qua nhé. Mình cảm ơn rất nhiều các bạn. Xin chào các bạn.